Tại sao người khác có thể gây ra rất nhiều sát thương còn bạn thì chưa? Ở trong video này chúng ta sẽ tìm hiểu về tất cả những thứ nó ảnh hưởng đến sát thương đầu ra của bạn và cách để tối ưu nó nhé. Trước khi chúng ta bắt đầu cái video này thì Leo có một cái video trước đây nói tất cả mọi thứ cơ bản về sát thương. Có lẽ là bạn muốn kiểm tra qua trước khi mà chúng ta xem cái video này nha. Rồi nếu như mà bạn đã xem qua cái video đó rồi thì chúng ta cùng bắt đầu cái video này thôi. Hãy bắt đầu nói về sát thương hệ, sát thương thuộc tính hay là attribute attack như là mở bài của video này nha. Rồi đầu tiên là sau khi mà Leo làm cái video trước thì có rất là nhiều bạn đã nhiệt tình comment và đã rất vui vẻ chia sẻ với Leo thông tin về min attribute attack của hệ khác nó như thế nào so với hệ của mình. Chắc hẳn là các bạn cũng nghe nhiều người khuyên rằng là nếu như mà bạn xài min attack của hệ khác thì nó sẽ có tác dụng tốt hơn là cái max attack. Tại sao vậy? Cái lý do ở đây là trong game có một cái cơ chế đặc biệt. Nếu như mà min của bạn nó lớn hơn max thì cái sát thương bạn gây ra nó sẽ là cố định và nó chính là sát thương min. Cho nên những người mà họ nói bạn là hãy build sát thương min là họ muốn loại bỏ cơ chế ING hay là cơ chế random ra khỏi cái game này. Họ lấy min là max. Leo lấy ví dụ là hiện tại Leo có 25 cái max stone blitz và 27 cái max bamboo cut. Bây giờ Leo sẽ thử nâng cái con số min trong hai cái sát thương này lên. Ví dụ như trong trường hợp này các bạn có thể thấy khi mà Leo có 47 min Bell Strike và không max Bell Strike thì Leo sẽ gây ra sát thương cố định luôn luôn là 47. Đây mới là thứ mà chúng ta hướng đến nếu như chúng ta build min. Và vì chúng ta đã biết rằng toàn bộ sát thương của bạn min nó sẽ tính min physical cộng min attribute, max nó cũng lấy max physical cộng max attribute. Cho nên là nếu như sát thương của bạn luôn luôn là cố định như vậy thì bạn sẽ tăng cả max cả min của bạn lên rất là nhiều. Tuy nhiên thì nếu như mà bạn chơi đường vô danh và cửu kiếm, hay cụ thể hơn là bạn chơi những cái đường affinity là bạn rất quan tâm vào max attack thì bạn cứ hãy nên all in vào max bell strike trước, rồi những cái đường còn lại bạn hãy lấy min. Tại vì sao? Tại vì cái martial art talent của bell strike hay là của vô danh thì nó yêu cầu 393 max bell strike attack như các bạn thấy ở đây. Như vậy thì nếu như mà Leo build 393 max bell strike attack để đủ cái martial talent này rồi, nhưng mà bây giờ Leo tự nhiên đi build min và cố gắng đi build min cho nó lớn hơn max, như vậy Leo cần tối thiểu là 394 min nữa. Vậy cuối cùng chẳng có gì cả. Cuối cùng Leo tổng hợp lại tất cả, Leo chỉ có 394 sát thương, cả min cả max, hoàn toàn vô dụng. Nhưng mà nếu như Leo đem 394 đó Leo đổ hết vào max thì lúc này Leo sẽ có 393 cộng 394. Các bạn có thể thấy đó là lý do tại sao mà Bell Strike hay là Affinity thì nên dồn tất cả vào max là như vậy. Nó vẫn ngon hơn là các bạn chia vào min. Vì cái martial art talent của bạn nó yêu cầu max cho nên bạn không thể bỏ vào min được. Nhưng mà ngược lại, nếu như bạn đi những cái hướng như là dù heal hoặc là dù công thì lúc này cái martial art talent của bạn nó đã yêu cầu min rồi. Cho nên lúc này bạn có thể all in vào min của hệ của mình hoặc là min của những cái hệ khác luôn thì nó sẽ luôn cho bạn sát thương cố định. Nhưng cái kiến thức này chúng ta chỉ cần biết để mà chúng ta xui lắm mà chúng ta có những món đồ min của hệ khác thôi. Chứ thật ra thì chúng ta đâu cần phải cố gắng kiếm những món đồ min của hệ khác làm gì, đúng không các bạn? Tại sao chúng ta không cố gắng kiếm những dòng như là Affinity, Brick Ray, Momentum, Agility, Power, Physical hoặc là cái sát thương của cái hệ của bạn, min hoặc là max tùy, đúng không? Tại sao chúng ta không cố gắng hết sức để kiếm những cái hệ đó trong khi chúng ta lại cố gắng đi kiếm những cái min của hệ khác làm gì? Cho nên cái kiến thức này biết là tốt, nhưng mà biết thì chỉ nên dừng lại ở việc đó là khi mà chúng ta xui lắm, xui đến mức mà chúng ta phải đi chọn lựa giữa min hệ khác và một cái gì đó nó còn rác hơn nữa thì chúng ta lấy min hệ khác, đúng không? Chứ về cơ bản thật sự thì các bạn chẳng cần để ý đến cái điều này làm gì. Cứ cố gắng nhồi nhét những chỉ số thần khí vào cái món đồ của bạn, đó mới là cái điều quan trọng hơn. Rồi tổng hợp lại về sát thương hệ thì chúng ta biết thêm một điều, đó là với vô danh, cửu kiếm, Affinity, Bell Strike thì các bạn cứ build hết vào max hệ của mình, nhưng nếu có min thì min hệ khác. Còn với tất cả những cái hướng mà build min, dù heal, dù công, song đao, dù ném, bạn dồn hết tất cả vào min của hệ mình và min của hệ khác. Nhưng mà min của hệ khác thì chỉ dùng khi mà bạn phải lựa chọn min hệ khác và một cái gì đó còn rác hơn nữa, chứ còn không thì hãy dùng hết tất cả vào những chỉ số thần khí của mình. Tiếp theo chúng ta nói đến physical attack. Rồi, như vậy thì bây giờ cái physical attack nó có hoạt động giống như attribute attack hay không? Câu trả lời là có. Với physical attack thì nếu như mà min của bạn lớn hơn max, nó vẫn sẽ gây ra sát thương cố định. Thế thì vẫn công thức cũ đúng không? Với Bell Strike vô danh thì chúng ta nâng max tất cả, nhưng mà với những hướng build min thì chúng ta lấy tất cả vào min physical, đúng không nào? Đúng. Nhưng mà Leo sẽ nói là nó tùy hoàn cảnh. Đầu tiên thì với trang bị hiện tại, với chỉ số hiện tại, với level hiện tại của bạn, hầu như là bạn không thể nào đưa cho min nó lớn hơn max được. Tại vì sao? Như các bạn có thể thấy là
khi mà các bạn sử dụng vũ khí thì cho dù các bạn sử dụng những món vũ khí của những cái hệ, của những cái đường mà nó xài min á, thì cái vũ khí của bạn cũng có mặc định chỉ số min attack nhỏ hơn max attack khá nhiều. Hai cái vũ khí đều như vậy. Và ngay cả cái pedal của bạn nó cũng tăng max physical cho dù là bạn xài pedal nào. Chỉ có cái disc của bạn là nó tăng min physical thôi, nhưng mà cái min nó tăng vẫn nhỏ hơn cái max của cái pedal. Về cơ bản bạn đã có 3 cái món đồ bạn mặc lên người là nó kéo cái khoảng cách của min attack và max attack ra rất là nhiều rồi. Cho nên với cấp hiện tại, với trang bị hiện tại mà bạn muốn đẩy cho cái min nó lớn hơn cái max thì đó là một cái nỗ lực phi thường. Vậy thì Leo sẽ nói rằng điều đầu tiên và đơn giản nhất với vô danh cửu kiếm hay là hướng build Affinity, chúng ta cứ tiếp tục all in vào max vì chúng ta muốn lấy lợi thế từ tất cả những đòn tấn công Affinity. Rất dễ hiểu đúng không nào? Nhưng đối với những hướng build min thì bây giờ các bạn sẽ có hai lựa chọn. Ở đây nếu như sát thương của bạn min là 100 và max là 1000, ở lần tấn công đầu tiên bạn gây ra 200 sát thương, ở lần tấn công thứ hai bạn gây ra 800 sát thương và ở lần thứ ba bạn gây ra 500 sát thương thì trung bình bạn sẽ có 1500 sát thương. Trong ví dụ thứ hai, nếu như mà bây giờ bạn có 200 sát thương và bạn đưa vào max, như vậy thì bạn sẽ có 1200 max và 100 min. Ở lần đầu tiên bạn gây ra 200 sát thương, nhưng mà ở lần thứ hai bạn bạn nổ 1100 sát thương và ở lần thứ ba bạn vẫn gây ra 500 sát thương. Như vậy thì tổng sát thương lúc này của bạn là 1800. Ở trong cái ví dụ thứ ba, bạn cũng có 200 sát thương nhưng bây giờ bạn đổ vào min, tức là bây giờ sát thương của bạn nó sẽ chạy từ 300 đến 1000. Ở trong lần đầu tiên thì bây giờ bạn chắc chắn sẽ không còn gây ra 200 nữa, bạn không thể xui đến mức gây ra 200 nữa, đúng không? Tại vì bây giờ cái min của bạn nó là 300 rồi. Nhưng mà lần thứ hai thì chắc chắn bạn cũng không thể roll ra 1001, tại vì bây giờ max của bạn nó vẫn chỉ có 1000 thôi, cho nên là lần thứ hai bạn gây ra 900 và lần thứ ba bạn gây ra vẫn là 500 thì sát thương của 3 lần lúc này của bạn nó sẽ là 1700. Rồi như vậy là từ hai lần thống kê của chúng ta thì các bạn có thể nói rằng ê vậy tôi build giờ max nó ngon hơn nhiều. Có nhiều bạn nói rằng là tính trung bình thì nó bằng nhau. Đúng, Leo công nhận. Như trong cả hai trường hợp các bạn có thể thấy là nếu như mà các bạn thử đến số lần vô hạn thì sát thương trung bình nó sẽ như nhau, và đây là luật số lớn ở trong quy tắc tính xác suất. Nếu số lần thử của bạn đạt đến vô hạn và bạn thử với rất nhiều lần tấn công thì trung bình cả hai lần nó sẽ đều gây ra 650 sát thương, rõ ràng. Nhưng mà chúng ta không bao giờ có thể thử đến số lần vô hạn. Chúng ta không bao giờ gây sát thương liên tục trong 24 tiếng đồng hồ. Bạn có những khoảnh khắc cần gây sát thương lên boss, bạn có những khoảnh khắc cần chốt hạ đối thủ trong PvP, và đó là lúc mà chúng ta cần nói về min hoặc là max. Chúng ta sẽ không nói về sát thương trung bình. Như Leo đã nói, cái này nó chỉ đúng khi mà bạn thử đến số lần vô hạn. Với những cái team mà speedrun thì họ sẽ ưu tiên vào max, cho dù họ build dù heal dù công hay là vô danh cửu kiếm, tại vì họ muốn trông chờ vào may mắn. Như các bạn có thể thấy là nếu như mà họ đủ may mắn để họ roll sát thương trong những cái lần tấn công boss của họ đều rơi vào trên cái mức trung bình và đi về max thì chắc chắn cái lần speedrun đó của họ sẽ đạt sát thương tối đa. Như vậy thì mỗi cái team speedrun á, họ sẽ chạy cả ngày luôn, có thể họ chạy cả ngày để họ chỉ cần kiếm được một lần thăng hoa thôi là cuộc đời của họ lên hương. Họ chỉ cần kiếm được một lần mà tất cả những sát thương của tất cả những thành viên trong team của họ roll về cái gần tiệm cận max thì cái lần speedrun đó của họ là tối ưu. Nhưng nếu như bạn không trông chờ vào may mắn, và chắc chắn là bạn không muốn làm như vậy đâu, trong tất cả những trường hợp khác thì bạn sẽ cần một cái gì đó nó ổn định hơn nhiều. Với vô danh cửu kiếm ổn định chính là max, nhưng mà với dù công dù heal song đao dù ném thì ổn định ở đây chính là min. Bạn nâng cái đáy của bạn lên, tức là bạn nâng cái min lên cho nó gần với cái trần, tức là gần với cái max, thì bạn sẽ có thể giúp cho sát thương đầu ra của bạn nó sẽ không quá cao nhưng mà nó sẽ không bao giờ quá thấp. Rồi khi nói đến điều này thì Leo sẽ nói đến một điều mà Leo nghĩ rằng là 80% các bạn đều có câu hỏi, đó là tại sao đại đao lại build critical mà không phải là Affinity như vô danh. Tôi nói cái điều này chắc chắn là có rất nhiều bạn sẽ tại sao vậy nhỉ? Trong trí tưởng tượng của chúng ta, đại đao là một cái thứ gì đó mà nó cần bữa một cái nhát thiệt là đau, còn hơn cả vô danh nữa. Như vậy tại sao đại đao không trông chờ vào Affinity mà đi build critical? Nó có lý do của nó hết. Ok ha. Nếu bạn kiểm tra Martial Art Talent của đại đao, bạn sẽ thấy là đại đao nó có cả hai. Đại đao nó yêu cầu bạn build HP, build máu để tăng max physical. Đại đao nó cũng yêu cầu bạn build min stone bleed để tăng stone bleed penetration. Cái hướng build gì mà quái dị vậy ta? Nó vừa có cả max, nó vừa có cả min và nó build critical. Như vậy thì chúng ta hãy nói về sự ổn định mà Leo nhắc đến lúc nãy. Đại đao đâu có như vô danh đúng không các bạn? Vô danh một lần bạn chém 6 cây kiếm là bạn đã thấy chậm hơn cửu kiếm và hơn song đao rất là nhiều rồi. Nhưng mà đại đao còn chậm hơn. Hí pầm, quen không? Nghe quen không? Đó là cách mà đại đao rặn á.
còn hơn là táo bón vô danh nữa đúng không? Như vậy thì bạn có thể tưởng tượng là nếu như mà sát thương của đại đao mà trong một bổ của bạn á, mà cái sát thương nó roll vào min, và nếu như cái min và max của bạn nó cách nhau quá xa, thì tôi chắc chắn rằng là bạn sẽ rất là khủng hoảng trong cái nhát chém đó. Với những nhát chém mà nó rơi vào max, cuộc đời bạn sẽ thăng hoa, bạn sẽ cảm giác như là wow, chảy nước. Nhưng mà với những nhát chém mà nó roll vào min, mà nếu như cái min của bạn nó quá thấp thì bạn sẽ ý ẹ, đúng không nào? Cho nên vì tốc độ đánh của đại đao là rất chậm, cho nên sự ổn định ở đây nó còn cần hơn nữa. Đó là lý do tại sao mà đại đao build cả max và min. Cho nên Leo sẽ nói ngắn gọn rằng là nếu như mà bạn build physical attack thì với vô danh của kiếm cứ dùng hết vào max, không cần bàn cãi. Nhưng mà với tất cả những hệ khác thì các bạn có thể đưa vào min để đạt được sự an toàn, và hãy đưa vào max khi mà bạn muốn trông chờ vào may mắn khi mà đi speedrun. Leo xin cảm ơn bạn Tờ Lan của bang Thiên Hỏa đã chia sẻ với Leo cái thông tin này. Tiếp theo Leo sẽ tiếp một cái phần mà trong video trước Leo chưa có đề cập. Đó là cái tương quan giữa sát thương physical và sát thương attribute cho kỳ thuật. Trong video trước chúng ta nói rằng là nếu như mà bạn đánh võ học bình thường thì bạn nên ưu tiên sát thương physical, tại vì cái attribute nó không có lợi. Nhưng mà từ sau video đó thì Leo có nhận được một vài ý kiến của một số bạn nói rằng là riêng với kỳ thuật thì cái sát thương attribute nó lại được tính cao hơn. Nếu như mà bạn xài kỳ thuật hoặc là bạn muốn phát huy sức mạnh của kỳ thuật thì bạn nên đi hướng attribute. Điều này có đúng không? Như các bạn có thể thấy, các bạn có thể bấm view more để các bạn xem thông tin chi tiết về sát thương của một cái skill. Ở đây Leo xem hồi mã thương thì các bạn có thể thấy là ở đây ghi thông tin khá là mơ hồ. Khi mà thông tin về physical attack thì chúng ta thấy rất là kỹ, nhưng mà thông tin của attribute thì chúng ta thấy rất là ít. Tức có nghĩa là sát thương attribute được tính vào trong này, nhưng mà không biết tính với cái chỉ số, với công thức như thế nào. Như vậy chúng ta thử nha. Ở đây Leo sẽ sử dụng một cây kiếm có Max Bell Strike, và Leo sẽ cố gắng gây ra sát thương Affinity. Cái Max Bell Strike này của Leo 25.8. Cái Max Bell Strike này của Leo là gần Max Up. Max Up là 26.6 nha. Bây giờ là 25.8. Nhiệm vụ của chúng ta là phải gây ra hồi mã thương, nhưng mà Affinity. Hồi mã thương của chúng ta với 2 lần Affinity, chúng ta có 24.367 sát thương. Bây giờ Leo sẽ đổi qua một cây kiếm mà nó có Max Physical Attack là 40.2, nhưng mà cái Physical của chúng ta Max Up là đến 47 lận cơ. Chúng ta có 24.324. Như vậy ở đây chúng ta thấy cái gì? Chúng ta thấy rằng là Max Bell Strike 25.8 nó gây ra sát thương cao hơn Max Physical 40.2, nhưng nhiều hơn có một tí teo thôi. Và cái Max Physical này nó còn chưa Max Up, nó còn chưa lên 47, đúng không? Nhưng mà cái Max Bell Strike thì nó tiệm cận Max Up rồi, tại vì Max Up là 26.6. Như vậy thì ở đây chúng ta có thể thấy là nếu như mà Max Physical nó lên 47 và Max Bell Strike nó lên 26.6 thì có thể Max Physical nó sẽ cao hơn. Hoặc giả là cái Max Bell Strike nó vẫn cao hơn Max Physical đi, thì tôi đảm bảo với các bạn cái cao hơn đó nó chỉ là chút teo thôi. Teo thôi. Nó quá thấp. Thật sự các bạn không cần phải quá lăng tăng. Có cái gì xài cái đó. Nếu như bạn xài physical thì cũng không phải là cái gì đó mà quá khủng khiếp hoặc là quá thấp cho kỳ thuật đâu. Tiếp theo chúng ta hãy nói đến một điều mà có thể các bạn cũng có thắc mắc nhẹ. Đó là cái precision của bạn, tỷ lệ chuẩn xác. Nếu như mà nó đạt hơn 100%, bạn còn đánh ra đòn xám nữa không? Câu trả lời đơn giản là không. Tại vì chúng ta đều biết rằng mỗi đòn đánh thì nó có thể là precision hoặc không, chuẩn xác hoặc không. Nếu chuẩn xác thì là sát thương trắng, nếu không chuẩn xác thì là sát thương xám, như trong video trước chúng ta đã tìm hiểu. Vấn đề thứ hai, khi mà chúng ta có critical rate và affinity cộng lại nó là 100% thì lúc này bạn còn gây ra sát thương trắng hay không? Đây mới là điều mà chúng ta cần nói nè. Cho nên bây giờ chúng ta sẽ test xem là nếu như mà chúng ta có hai tỷ lệ này cộng lại đạt 100% thì chúng ta còn ra sát thương trắng hay không? Hay tất cả sát thương của chúng ta lúc này nó chỉ là critical và affinity mà thôi. Bây giờ Leo sẽ test với một cái cọc gỗ level 71 để nó không tính kháng.
Như các bạn có thể nhìn thấy ha, Leo hoàn toàn không còn gây ra sát thương xám nữa và tất cả mọi thứ đều là sát thương trắng, nhưng mà vì cái tỷ lệ crit và affinity của Leo cao cho nên Leo cũng không còn gây ra sát thương trắng luôn. Và như các bạn thấy thì nếu precision của bạn đạt 100% thì chắc chắn sẽ không còn gây ra đam xám nữa. Cho nên đó là thứ mà đặc biệt cái đường build critical thì nó luôn luôn muốn hướng đến. Vì như chúng ta đã biết, chỉ có đòn precision mới kích hoạt được critical mà thôi. Vậy thì 100% precision và 100% của critical và affinity cộng lại nó chắc chắn sẽ không còn sát thương trắng và sát thương xám nữa. Điều này là ok rồi ha. Nhưng chúng ta còn một cái cuối cùng để test nữa. Chúng ta đều biết rằng là cái tỷ lệ affinity của bạn nó có thể đạt tối đa là 40% và cái tỷ lệ critical của bạn nó có thể đạt tối đa là 80%. Như vậy thì nếu như mà cái critical của bạn nó 80% và cái affinity của bạn nó 40% thì chuyện gì xảy ra? Đây mới là điều chấn động địa cầu, đây mới là điều làm đau đầu bao nhiêu nhà nghiên cứu, đây mới là điều làm căng thẳng giới tinh hoa nè các bạn. Có rất là nhiều bài chia sẻ ở trên Facebook và trên YouTube nói về vấn đề này rồi. Ở đây Leo sẽ làm một cái video để nói về nó. Rồi, ở đây Leo xin phép dùng cái bảng sát thương này bởi vì nó chính xác hơn cái bảng lần trước mà Leo đưa cho các bạn. Đầu tiên á, thì với mỗi đòn tấn công, các bạn sẽ có tỷ lệ kích hoạt được precision và non-precision, tức là chuẩn xác hoặc không chuẩn xác. Gọi tỷ lệ precision là A thì non-precision nó sẽ là 100% trừ A. Với mỗi đòn non-precision, tức là với mỗi đòn không chuẩn xác á, thì bạn sẽ có cơ hội kích hoạt affinity. Affinity này nó là y phần trăm và bạn nếu như không kích hoạt được affinity thì nó sẽ là abrasion, tức là nó là đòn xám á. Tỷ lệ ra abrasion nó là 100% trừ y. Với mỗi một đòn precision các bạn có thể kích hoạt affinity, critical hoặc là sát thương bình thường. Nếu tỷ lệ affinity là y, tỷ lệ critical là x thì tỷ lệ sát thương bình thường của bạn nó sẽ là z. Nó sẽ là 100 trừ x cộng y. Ok ha, đây là cái bảng đơn giản nhất mà các bạn có thể sử dụng. Như vậy thì nếu như mà precision của chúng ta 100% thì như lúc nãy chúng ta nói, chúng ta sẽ không còn gặp non-precision, tức là chúng ta sẽ không còn gặp cái abrasion nữa. Ok ha, nếu tỷ lệ này bằng 0 thì tỷ lệ này chắc chắn bằng 0, chúng ta sẽ không còn có thể gặp cái này nữa. Với precision nếu chúng ta có 20% affinity, 80% critical thì cái tỷ lệ ra sát thương trắng là 0, như lúc nãy chúng ta đã nói với nhau, đúng không? Lúc nãy chúng ta đã test cái này. Rồi, ở đây thì quá dễ hiểu rồi đúng không các bạn? Câu hỏi chúng ta đặt ra ở đây là nếu như precision của chúng ta 100%, affinity của chúng ta 40%, critical của chúng ta 80% thì cái normal của chúng ta lúc này nó là âm 20% nếu theo công thức. Và điều này trái với các nguyên tắc toán học. Trên thực tế sẽ không có cái tỷ lệ nào là âm 20%, cho nên tỷ lệ thực tế ở đây nó sẽ là 0%. Như vậy thì sát thương bình thường chắc chắn vẫn sẽ không thể xuất hiện. Thế thì còn hai cái ông nội này nó sẽ tính như thế nào? Ở trên Discord của Leo có bạn Trương Tam rất là hay đồng hành cùng tôi trong những cái livestream và những cái video của tôi. Thì bạn Trương Tam, bạn Hoài có thể giúp cho chúng ta test được cái trường hợp này. Bạn ấy có một cái nhân vật có cái chỉ số cực kỳ kinh khủng. Precision 103%, critical 84,7 cộng 9.2 nếu như mà đánh đối thủ level 71. 84.7 cộng 9.2 nó là 93.9 đó các bạn. Và cái tỷ lệ affinity nó là 26.9. Như vậy thì tổng cái này lại nó cũng đâu đó gần 120%, đủ để cho chúng ta test được cái trường hợp này. Leo nhờ Hoài test dùm Leo đánh cọc gỗ trong 1 phút và đánh 5 lần. Thì đây là 5 lần sát thương. Lần 1, lần 2, lần 3, lần 4, lần 5. Như các bạn có thể thấy, đây là 5 lần sát thương. Rồi bây giờ các bạn có thể hỏi là 93.9% hay làm tròn là 94% critical của tôi đâu? Ok ha. Như vậy thì ở trong trường hợp này á, nhiều người sẽ nói rằng là tỷ lệ affinity nó ăn tỷ lệ crit, tức là affinity sẽ được tính ưu tiên hơn. Leo thì không nghĩ như vậy. Đó là lý do tại sao mà Leo vẫn sử dụng cái công thức mà Leo chia sẻ với các bạn ở đây. Có nhiều cái công thức các bạn sẽ có thể thấy là tính affinity đầu tiên, nhưng mà không, Leo không cho là như vậy. Tại sao Leo không cho là như vậy? Đầu tiên là đồng ý ở trong thiết kế game thì chúng ta có thể phân định xem là chỉ số nào là ưu tiên và tính cái chỉ số đó trước rồi mới tính các chỉ số còn lại. Nhưng nếu như chúng ta đọc mô tả của game thì chúng ta sẽ thấy rằng là những cái thông tin ở đây được liệt kê rất là kỹ càng.
Ví dụ như là mỗi một hit đánh thì có thể kích hoạt được Precision, Precision thì có thể kích hoạt Critical và Affinity, nên Precision thì có thể kích hoạt Abrasion và Affinity. Có nhiều bạn nói rằng là cái mô tả trong game nó không có đúng. Có nhiều bạn nói rằng là có nhiều thông tin ẩn. Leo vẫn sẽ chứng minh cho bạn thấy rằng mô tả trong game nó vẫn đúng. Như vậy thì ngoài cái hệ thống ưu tiên, chúng ta còn có cái hệ thống trọng số nữa. Trong thiết kế game chúng ta có thể dùng hai hệ thống ưu tiên và hệ thống trọng số ha. Thì cái hệ thống trọng số này là để bạn đánh trọng số lên các cái chỉ số của mình. Và cho dù tổng tỷ lệ của bạn có lớn hơn 100% đi nữa, như chúng ta nói rằng là tỷ lệ crit cộng affinity nó là 120%. Như toán học thì điều này sai. Chúng ta không thể nói rằng là ngày mai có 120% tỷ lệ có mưa. Cho nên là chúng ta sẽ áp dụng trọng số vào cái bộ tỷ lệ 120% này. Sẽ là lấy 120% này làm tổng và 80 với 40 nó sẽ trở thành tỷ lệ. Như vậy á là 80 crit nó sẽ được tính ra 66.7 và 40 affinity nó sẽ được tính thành 33.3. Tổng này vẫn là 100, tổng 66.6 và 33.3 vẫn là 100. Vì nếu chúng ta áp dụng công thức tính trọng số này với cái con số crit khùng điên của ông Hoài thì chúng ta sẽ có kết quả như thế nào? Nếu như chúng ta có tổng của Critical và Affinity của ông Hoài là 120,8% thì 93,9% Critical nó chỉ còn có 77,73% thực tế mà thôi. Và 26,9% Affinity nó sẽ được chuyển thành 22,27%. Các bạn có thể nói rằng là cái tỷ lệ này đâu có giống 22% đâu. Cái tỷ lệ này nó giống 26% hơn. Nhưng mà Leo sẽ nói đến một lý do mà Leo vẫn nghĩ rằng nó tính trọng số chứ nó không tính ưu tiên. Thế có nghĩa là cho dù cả hai cái là bao nhiêu thì nó vẫn sẽ tính theo trọng số. Như thông thường thì một cái game nó sẽ được thiết kế để khuyến khích chúng ta, động viên chúng ta lên trang bị, nâng cấp trang bị. Và với cái hệ thống tool đồ nó cực kỳ dựa vào may mắn như là Wellwinsmith thì chắc chắn chúng ta sẽ không thể có những món đồ thần khí một cách dễ dàng. Đôi khi chỉ số của bạn có thể là Affinity nhiều hơn hay là Critical nhiều hơn. Như vậy thì ở đây Leo sẽ nói rằng là nếu như mà với một cái hệ thống tool đồ dựa trên may mắn mà có một chỉ số nào đó nó chắc chắn tốt hơn những chỉ số khác, nó chắc chắn được ưu tiên hơn những chỉ số khác thì nó sẽ lại làm cho may mắn của chúng ta trở nên cực kỳ thảm hại. Tức là nếu như chúng ta lỡ tay mà chúng ta tool vào quá nhiều affinity thì chúng ta sẽ không còn cách nào khác để chúng ta cứu chữa cái món đồ đó. Nếu như bạn build crit mà bạn lỡ tay tool ra một món đồ mà nó hơi nhiều affinity thì coi như là xong đời rồi. Xong phim. Nhưng mà không, Leo không nghĩ như vậy. Với một cái game có cơ chế tool đồ dựa trên may mắn thì Leo nghĩ rằng là vẫn sẽ phải có những cách để mà cho dù bạn xui, bạn tool ra những món đồ affinity quá cao thì bạn vẫn có thể dùng cái crit từ những món đồ khác để bạn đè cái affinity đó xuống một chút xíu. Cụ thể là ở đây Leo có một cái bảng thống kê. Leo sẽ có tỷ lệ critical lần lượt là 80%, 80%, 80% cho 3 cái trường hợp đầu tiên. Nhưng mà affinity lúc này của Leo sẽ rơi vào 20, 30 và 40%. Như các bạn có thể thấy á, là nếu như mà critical và affinity của Leo ở trong cái mức là 80-20 hoặc là 60-40 như là ví dụ đầu hoặc ví dụ cuối á, thì không có gì để nói, thì quá đẹp rồi. Ví dụ đầu là quá đẹp cho đường build crit và ví dụ cuối là quá đẹp cho đường build affinity. Chúng ta nói đến 3 thằng ở giữa. Chúng ta sẽ nói đến cái ví dụ cuối cùng đi. Đó là khi chúng ta có 70% crit và 40% affinity và bạn đang build đường crit nha. Thì nếu như mà nói về affinity lấn át crit thì bây giờ bạn coi như xong rồi. Nếu như chúng ta tính theo trọng số thì chúng ta sẽ thấy là cái trọng số affinity thực tế lúc này là 36.36 và crit thực tế là 63.64. Như vậy thì bây giờ nếu như chúng ta giảm affinity và tăng crit thì như thế nào? Trường hợp chúng ta tăng crit lên 80%, tức là bạn tool một cái món đồ khác nó hên á, cái nó ra crit á, thì lúc này bạn có thể thấy là tỷ lệ crit thực tế của bạn được tăng lên và affinity thực tế sẽ được giảm xuống. Nó mang lại sự công bằng, nó mang lại tính công bằng cho cái việc tool đồ mà dựa vào may mắn trong một cái game như Wellwinsmith. Ok ha, như vậy thì rõ ràng là nếu như các bạn xui mà các bạn tool ra quá nhiều affinity thì cái crit ở những cái món đồ khác nó có thể bù lại cái tỷ lệ thực tế cuối cùng của bạn. Đây là lý do vì sao mà Leo tin vào cái trọng số này hơn là cái lấn át. Tiếp, nếu như chúng ta vô tình chúng ta tool ra được một món đồ mới, chúng ta thay thế cho cái món đồ affinity cũ và cái tỷ lệ crit với affi lúc này của chúng ta là 80-30 thì lúc này tỷ lệ affi thực tế của chúng ta vẫn sẽ bị giảm xuống và crit thực tế vẫn được nâng lên. Như vậy rõ ràng nó mang lại sự công bằng, nó mang lại sự công bằng cho một cái cơ chế tool đồ dựa vào may mắn. Nhưng chúng ta nói tất cả những con số này chỉ là lý thuyết mà thôi. Các bạn vẫn nhớ tới cái chỉ số kháng đúng không? Leo đã đề cập ở cái video lần trước.
với cái level từ 96 đến 100, quái sẽ có 65% kháng. Như vậy có nghĩa là nếu như cái critical ở trong cái màu vàng của bạn mà nó muốn đạt 80% thì cái critical màu trắng của bạn nó phải là 228%, chưa tính direct critical. Một con số phi lý, và cho dù bạn tính direct critical vô đi nữa thì cái crit rate ở trong này của bạn nó cũng phải là 70%, thì ở ngoài nó cũng là một con số khủng khiếp. Bạn đánh quái và boss level cùng cấp thì hầu như cái điều này là không thể. Cho nên chúng ta nghiên cứu cái này để chúng ta biết cái cách tính của game, để chúng ta giải quyết được những cái khúc mắc ở trong tâm trí của chúng ta. Tại vì build mà đạt max chỉ số của cả hai cái là không thể. Cho nên tụ chung lại, cuối cùng Leo vẫn sẽ nói, nếu bạn build đường Rick 80-20, nếu bạn build đường Afi 60-40, đó là cái cố gắng nỗ lực cuối cùng. Và cái chart tính đam thì nó sẽ chỉ đơn giản như thế này thôi. Và cái mô tả trong game nó cũng hoàn toàn chính xác. Leo không nghĩ là nó có gì sai. Wow. Và đây là một video dài. Leo tổng hợp tất cả những thứ về sát thương mà Leo nhận được từ phía các bạn yêu dấu của Leo trong cái thời gian vừa qua khi mà Leo ra cái video đầu tiên. Cảm ơn mọi người rất là nhiều. Cảm ơn những thông tin của các bạn, cảm ơn những chia sẻ của các bạn, cảm ơn những đóng góp của các bạn cho cộng đồng. Leo xin phép làm cái video này để lan tỏa cái kiến thức của các bạn ra đến cho cộng đồng. Hy vọng cái video này nó sẽ đến với được nhiều người. Nó sẽ cung cấp cho tất cả chúng ta những cái kiến thức về game, những cái nội dung mà chúng ta quan tâm. Cảm ơn các bạn đã dành thời gian xem qua cái video này. Nếu các bạn thích, để lại cho Leo một like và một subscribe nha. Và các bạn có thể tham gia vào cái Discord của Leo. Cái Discord Leo dạo này nó được tân trang đẹp lắm các bạn. Các bạn vào đó nói chuyện với các anh em nhiều hơn nha. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở một cái video khác hoặc một cái livestream khác của Leo Bio về Well Winsmith. Bye bye.